Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Đẹp Đẹp Vlog. Như các bạn đã biết, da mặt là một vùng da nhạy cảm nhất và nó cần một cái chế độ chăm sóc da chu đáo, hợp lý để giữ cho da luôn được tươi trẻ mịn màng. Và một trong những bước không thể thiếu trong một quy trình chăm sóc da làm đẹp đó là tẩy tế bào chết. Vậy thì tẩy tế bào chết là gì? Thì mình có thể hiểu nôm na, tẩy tế bào chết là loại bỏ những cái tế bào chết ở trên bề mặt da bằng các sản phẩm tự nhiên hoặc là hóa học các bạn. Vậy tẩy tế bào chết có công dụng gì? Tẩy tế bào chết nó sẽ loại bỏ những cái tế bào chết, tế bào già, sừng, hóa ở trên bề mặt da, giúp cho da sạch sâu hơn, lỗ chân lông được thông thoáng hơn. Nhờ đó mà da trở nên mịn màng hơn và dễ dàng hấp thụ các cái dưỡng chất từ các sản phẩm chăm sóc da. Đồng thời khi mà mình thực hiện tẩy tế bào chết một tuần 1 đến 2 lần tùy cái sản phẩm chăm sóc da mà mình sử dụng thì cái da của mình nó sẽ tăng cường sản sinh collagen, đồng thời giúp cho sự tuần hoàn máu ở dưới da được diễn ra tốt hơn. Chính vì vậy mà da mình sẽ trở nên mịn màng hơn, tươi trẻ hơn các bạn. Vì vậy, để tiếp tục cái series chia sẻ về những cái kỹ năng, kinh nghiệm trong lĩnh vực spa, hôm nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ cho các bạn những cái kỹ năng trong việc tẩy tế bào chết nha các bạn. Rồi, mời các bạn cùng tiếp tục theo dõi video của mình. Rồi, bây giờ mình tiếp tục học bài tẩy tế bào chết nha các bạn. Đầu tiên tẩy tế bào chết thì các bạn sẽ lấy sản phẩm tẩy tế bào chết, mình chấm lên 5 điểm một khác này. Ví dụ như mình chấm lên cằm này, chấm lên má, chấm lên trán, chấm lên má, chấm lên mũi. Sau đó mình sẽ vét hết cái sản phẩm tế bào chết lên tay này. Mình sẽ xoa này. Mình xoa ở 2 ngón cái và ngón giữa. Mình cũng nhớ là mình xoa ở phía ngoài mặt khác nha các bạn. Rồi mình xoa đều, sau bắt đầu mình sẽ để như thế này. Tiếp tục mình chỉ dùng ngón giữa và ngón áp út, còn những cái ngón còn lại mình nhấc hết lên. Những ngón còn lại mình nhấc hết lên nha. Rồi mình đưa vô, một tay luồn xuống, một tay đưa lên. Mình đi hình chữ nhật nhẹ, mình đi hình vòng tròn lồng với nhau các bạn. Xoay này, 2 tay liên tục nha. Cái đây là mình tẩy tế bào chết vùng cằm và nọng cằm ha. Mình làm như thế này, đi từ từ này. Xong mình kéo ra đây. Được chưa? Kết thúc động tác 1 này. Xong rồi tay bên này mình, tay bên trái mình giữ nguyên, tay bên phải đặt xuống, đặt ngón trỏ xuống, nhấc ngón ép út lên cho mình lướt này. Này. Đó. Các bạn để ý nhé, tay bên trái thì mình vẫn đi xoay vòng tròn ở phía ngoài, tay bên phải thì mình đưa vô, mình đặt xuống, mình lướt, mình rửa phần cằm và phần nhân trung nha. 2 tay cùng một lúc này là các bạn để ý này nha. Cái này thì mình cũng lưu ý, mình đi vô, mình kéo ra, mình nằm xuống, mình kéo về này các bạn, tránh đụng lên môi của khách nha các bạn. Rồi sau khi kết thúc động tác 2, các bạn đặt 3 ngón xuống, đầu lướt này, lướt xuống nhẹ, đưa lên có lực, lướt xuống nhẹ, đưa lên có lực, lướt xuống nhẹ, đưa lên cái lực có lực. Cái này là mình sẽ đi ở phần má ngoài các bạn, mình rửa phần má ngoài này, lướt xuống nhẹ, đưa lên có lực để nâng cơ các bạn, chứ các bạn đẩy xuống mạnh nha của khách nó sẽ bị trùng nhão nha các bạn, bị xệ. Mình lướt xuống nhẹ, mình đưa lên mạnh có lực này, lướt xuống nhẹ, đưa có lên có lực. Mình làm như thế này vài lần xong rồi bắt đầu mình đưa vô, mình rửa phần má trong đó các bạn. Rồi tiếp tục mình xoay này. Các bạn lưu ý là mình xoay ở những cái ngón này chứ không phải là mình chỉ xoay một cái đầu ngón như vậy thôi là không đúng nha các bạn. Mình xoay từ đây, ở cái phần đây tối thiểu nó phải được hai đốt nha. Đây. Mình nằm xuống, mình xoay các bạn. Đó. Mình nằm ngón tay xuống, mình xoay nha. Rồi sau khi mình rửa má trong xong, đang như vậy đúng không? Các bạn nhấc hết các ngón tay lên, chỉ để ngón giữa thôi. Bắt đầu mình lướt này, mình lướt vào mũi của khách này, đi này, rửa phần cánh mũi này các bạn.
Rồi tiếp tục mình đẩy này, mình rửa phần ở bên hông này. Sau khi các bạn đưa lên tới trên đây xong, bắt đầu mình sẽ đặt ngón trỏ và ngón giữa xuống này các bạn, là mình lướt này. Lướt này. Mình đi xung quanh vùng mắt của khách nha các bạn. Ở cái chỗ này mình lướt xuống nhẹ nhàng hơn, miết ra, đưa lên, miết ra, đưa qua, lướt ra, miết này. Lúc mà lên tới đây thì mình đi nhẹ lại nha các bạn. Đấy. Miết, rồi sau khi đến đây kết thúc động tác nào đâu là mình sẽ để tay ngang lại các bạn. Mình để tay mình ngang ra như thế này, sau đó mình đi hình vòng tròn này các bạn. Lúc này mình đặt 3 ngón luôn các bạn, nhấc ngón cái và ngón út ra thôi. Đó là mình đi tiếp tục mình đi hình vòng tròn. Các bạn lưu ý là mình cũng đi cái phần những cái ngón tay thế này nhé các bạn. Từ đây lên đây, không phải là mình chỉ đi một cái đầu ngón thôi là không đúng nhé, mình chỉ đi phần đầu ngón thôi là sai nha các bạn. Mình đặt xuống, mình rửa này, mình đi hình vòng tròn lồng vào nhau này. Mình đi ở giữa, sau mình đi qua hai bên, cứ xịt dần dần qua các bạn, đi hai bên rồi đó. Rồi đến phần mang phần đây, tiếp tục di chuyển ngược lại các bạn. Ví dụ ở cái vùng nào, ví dụ vùng này nhỏ quá thì mình có thể nhấc một ngón lên nha các bạn. Đó. Ví dụ như ở vùng này nhỏ quá đi, mình nhấc một ngón lên hoặc là để hai ngón như này cũng được. Đó. Tiếp tục di chuyển xịt ra. Sau khi trở lại về vùng giữa rồi thì các bạn đi tách hai tay lên, hai tay đi về hai bên. Đi tay đi hai tay đi về hai bên. Đến cái phần đây mình xoay một vòng ấn huyệt này. 1 2 3 3 2 1. Các bạn lưu ý là khi mình bấm huyệt thì mình để ngón cái tựa lên đầu khách để làm điểm tựa nhé các bạn. Đây mình có thể đẩy đọc trên đầu này. Mình xoay một vòng ấn huyệt 1 2 3 3 2 1. Rồi như vậy là kết thúc bài tẩy tế bào chết nha các bạn. Rồi như vậy là mình đã thực hiện xong bài tẩy tế bào chết rồi nha các bạn. Mục tiêu của ngày hôm nay là các bạn biết được tẩy tế bào chết là gì, công dụng ra sao và cách thực hiện như thế nào. Đồng thời các bạn cũng để ý cho mình hai lưu ý như sau. Thứ nhất, mình không thực hiện tẩy tế bào chết quá mạnh, không massage, không chà sát quá mạnh lên da của khách nha các bạn. Cái lưu ý thứ hai nữa là mình không quá lạm dụng tẩy tế bào chết. Một tuần mình chỉ tẩy 1 đến 2 lần là được rồi các bạn. Tùy cái sản phẩm mà mình sử dụng. Có sản phẩm thì một tuần tẩy tế bào chết được 1 lần, có sản phẩm thì một tuần tẩy tế bào chết 2 lần. Thì mình xem cái sản phẩm mà mình sử dụng nó như thế nào mà mình sử dụng cho đúng cách. Chứ mình không có máy móc rọc khuôn nha các bạn. Ví dụ khi các bạn đi làm kỹ thuật viên, các bạn chăm sóc da của khách á, thì mình hỏi khách là chị ơi, tuần này chị đã thực hiện tẩy tế bào chết lần nào chưa chị? Nếu khách trả lời là chị chưa tẩy tế bào chết lần nào hết thì mình tiếp tục thực hiện cái bước tẩy tế bào chết trong cái quy trình chăm sóc da của mình. Trong trường hợp mà khách nói là chị tẩy tế bào chết rồi, chị tẩy bao lâu đó, bao mấy lần sau đó, thì mình có thể xem xét mình tẩy tế bào chết hay không, hoặc là mình tẩy hoặc là mình loại bỏ tùy cái sản phẩm ở spa mà mình làm, mình có nên sử dụng hay không. Chứ mình không máy móc là nhất định phải làm, như vậy sẽ ảnh hưởng không tốt đến da của khách. Như các bạn đã biết thì tẩy tế bào chết mình chỉ nên tẩy một tuần 1 đến 2 lần thôi các bạn. Tại vì khi mà mình tẩy quá nhiều sẽ vô tình làm mất đi cái lớp màng bảo vệ da tự nhiên, khiến cho da yếu hơn, dễ bị vi khuẩn xâm nhập hơn. Chính vì vậy mà sẽ gây lên mụn các bạn. Thì các bạn lưu ý điều này để mình có cái kỹ năng, có kiến thức để chăm sóc da của khách cho nó chuẩn nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn.